Mình chào cả nhà mình ha. Lâu quá cũng không có hát cho mình chị nghe. Cùng dạo này vì lý do công việc quá trời nhiều, với lại cũng không có cái bài hát nào mà tình cảm, mà nó tha thiết, tình thương mến thương gì hết trơn á, nên là không có hát được cho mình chị nghe. Hôm nay mới chép được bài vọng cổ cũng hay lắm, quê hương tình mẹ. Nghe mà mấy anh nghe thì không sao, mấy chị mà lấy chồng xa nghe thì cũng hơi não ruột một xíu. Thôi gì hát hát bên chị cùng nghe ha. Chiếc chim đa đa đậu nhanh đa đa, chồng gần không lấy em đi lấy chồng xa. Lỡ mai cha yêu mẹ già, chén cơm đôi đũa. Chén cơm đôi đũa bột kỹ trà ai dân. Sông gió trùng khơi đã thổi giạt cánh bèo trôi về nơi vô định. Cũng như khói lửa điêu linh của mấy mùa chinh chiến đã đưa lấy con đi như một cánh chim trời. Tháng lại ngày qua tóc mẹ trắng thêm nhiều, mẹ nắm tay con nghẹn ngào không nói, nước mắt tuôn dòng gàn gùa hàng mi. Mạnh thân gầy qua chi cáo thô sơ, mẹ run run bước đến bên thềm. Khi mẹ vừa gọi hai tiếng Hằng ơi, thì nước mắt già nua lại lưng chồng nhớm chai. Mẹ nói với con Hằng ơi, có phải từ nẻo xa xôi con về thăm mẹ, hay trong giấc chim bao mẹ gặp lại con mình? Đã trót năm năm con vắng vàng xa hình, thương là thương cho con một mình nơi xứ lạ, thân gái lạc loài nơi đất lạ xa xôi. Ở quê nhà mẹ buồn lắm con ơi, đêm không ngủ nghe gió lùa qua kẻ la, trong khi con ở nơi quê người xứ lạ. Cuộn sóng quay cuộn trong gió bụi phồn qua. Ôi tiếng chuông chùa bỗng vang vọng xa xăm, mưa lất phất nhạt nhòa trên sông vắng. Năm tháng trôi đưa một mình nơi đất khách, năm năm trời con mới trở lại quê hương. Bố mẹ già cùng mấy đứa em thơ, giọng lăn lóc giữa chợ đời khốn khổ. Loài chim nọ còn thương cành nhớ tổ, sao kẻ ly hương không nhớ cội thương nguồn. Thắp nén hương con làm lễ tổ tiên, con bước đến con quỳ bên gối mẹ. Ngày mai đây con lìa xa xứ sở, nhưng vẫn nhớ hoài bóng mẹ ở Việt Nam. Chúc mấy chị có một buổi tối thật là vui hết. Nghe rồi bỏ qua thôi chứ cũng đừng có buồn hen, vì số phận nó đã như vậy rồi. Số phận nó đẩy thì mình cứ đưa thôi chứ biết làm sao giờ, không thôi là số phận nó đưa thì mình cứ đẩy thôi. Nên là chúc cho mấy chị cũng có một cuộc sống thật là hạnh phúc nè. Buồn nào cũng sẽ qua thôi, cho nên là mấy chị cũng đừng có buồn quá hen. Phận gái như nhau thôi mà, em cũng như vậy đó mà. Vậy nha, buổi tối vui vẻ.